Đây là sữa mẹ này. Bữa ăn dặm đầu tiên của Sun. Mẹ làm cho Sun. Đấy. Đây là sữa mẹ nha. Còn đây là cháo rây nè. Cháo khi mà mẹ đã rây rồi nè. Đấy. Mẹ sẽ cho vào đây. Để nó thật là loãng. Nó gần loãng như sữa chua ấy. Như kiểu là sữa chua nước.